简单一句就是爱你。闭双飞，金蝉脱美，编造地设的一对。 Hôm nay mình sẽ đến với huyện duy nhất là biển đảo của thành phố Hồ Chí Minh, đó chính là Cần Giờ. Là đảo tách biệt với đất liền nên phải đi qua con phà này thì mới đến được. Do nhu cầu di chuyển tăng cao nên phà đi Cần Giờ lúc nào cũng đông đúc. Các bạn phải chờ ít nhất là 30 phút đến 1 tiếng thì mới được lên phà. Có thể dễ dàng bắt gặp những hàng xe dài nối nhau ở điểm lên phà và xuống phà. Cần Giờ có diện tích tự nhiên là 70.000 ha, chiếm 1/3 tổng diện tích của toàn thành phố Hồ Chí Minh. Diện tích rừng ngập mặn phòng hộ gần 35.000 ha. Vùng đất ngập nước Cần Giờ gắn liền với hệ sinh thái rừng ngập mặn phục hồi sau chiến tranh và được UNESCO công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới đầu tiên ở Việt Nam. Vùng biển hoang sơ duy nhất của thành phố Hồ Chí Minh này, nơi thiên nhiên gần như vẫn giữ được vẻ nguyên bản, nhưng điều này có lẽ sẽ phải thay đổi vì vào dịp 30 tháng 4 năm 2025, Vingroup chính thức khởi công xây dựng dự án khu đô thị lấn biển Cần Giờ. Bên cạnh dự án khu đô thị lấn biển thì thành phố Hồ Chí Minh còn có dự án cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ với tổng vốn đầu tư khoảng 6 tỷ đô la Mỹ. Con phà này thì cũng rất là lâu đời rồi, sắt thì cũng đã han rỉ hết cả. Sau này sẽ có thêm cầu vượt biển Cần Giờ do vận tải thành phố Hồ Chí Minh đầu tư và metro đi Cần Giờ do Vingroup xây dựng. Do vậy mình rất muốn được đến Cần Giờ trước khi mà nó bị đô thị hóa. Hôm nay hãy cùng xem một ngày đi chơi Cần Giờ của mình thì như thế nào nhé. Đống khỉ tập trung vào chỗ ông Tây. Nơi đầu tiên mình đến là chiến khu rừng xác hay còn gọi là đảo khỉ, là nơi cư trú của hơn 2.000 cá thể khỉ sống hoàn toàn hoang dã. Sơ đồ nè, khỉ rất thích giật đồ cá nhân của du khách nên mọi người cần chấp hành đúng nội quy nhé. Mọi người mình nhớ kỹ giùm em ha. Khỉ á, động vật hoang dã thì được ăn trước thì cá ăn sau thì con cuối cùng. Nó không có chia sẻ, nhau nha. Khỉ đực phải ăn trước, mốt ăn. Đó, mình muốn cho mấy con khỉ nhỏ ăn thì mình dụ con khỉ bự đi chỗ khác đi. Rồi mình quăng cho con khỉ nhỏ ăn. Mình muốn lại gần nó thì mình đưa một đậu phộng cho lòng bàn tay rồi mình đợi tới nó lấy. Rồi khỉ thì nó chỉ cần đậu phộng thôi, nó không cần mình cái gì hết. Mày ăn nhiều thế? Hết rồi. Không chăm mày. Ôi ơi ơi ơi. Ôi trời ơi con. Sao mày ác thế? Không phải con nó đâu. Em đã nói rồi, khỉ được ăn trước thì cá ăn sau, khỉ con ăn cuối cùng. Mạnh ăn trước, yếu ăn sau. Dạ. Nhìn mấy con khỉ con rất là tội. Cầm được đồ ăn nếu không chạy nhanh thì sẽ bị đánh và cướp mất. Ôi con kia kiếm được đồ ăn nó phải leo lên tận chơi cây đồ giấu kìa. Ui. Nó còn đánh nhau để cướp đồ ăn nữa. Trong rừng thì nắng nhưng không hề nóng. Gái xệ đựng con kìa. Gái xệ. Gái xệ. Mọi người mang mũ và kính thì cẩn thận bị khỉ giật mất. Khỉ chúng rất khôn vì chúng biết rằng sẽ được người hối lộ cho ăn kem để lấy lại mũ và kính. Ngoài khỉ hoang dã, rừng ngập mặn này còn là nơi bảo tồn cá sấu hoang dã. Ở đây mọi người còn có thể trải nghiệm dịch vụ câu cá sấu chỉ với 20.000 một lần. Khỉ nó cũng ra đây canh cổng nữa nè. Nó ngồi hai bên hành lang này rình để giật đồ của mọi người đấy. Có người cố giật lại đồ từ trên tay nó, bị nó tát với cả. Ôi nó giật mắt kính của một người rồi. Nó cầm cả chai nước của ai kìa. Khỉ này nó rất giỏi bắt chước. Nó nhìn thấy có người bị sưng một mắt nhíu vào, xong rồi nó cũng bắt chiếc nhíu một bên mắt lại. Cá sấu mà đớp được cá này là hết một lần câu 20.000. Hả, mồm to đấy. Ăn đi. Hàm của cá sấu thì không khỏe như mọi người tưởng. Chúng sau khi đớp được mồi thì lợi dụng lực xoay vài vòng để cắn xé con mồi. Một phát trúng luôn. À, không giật được. Ăn đến tận miệng rồi còn mất kìa.
Nhục quá rồi. Miếng ăn miếng nhục con. Ô! Con này con khôn. Phải ngu quá, con kia khôn kìa. Nếu chẳng may bị ngăn cá được. sấu đớp phải thì mọi người cần bình tĩnh, người cần phải quay cùng chiều với chiều quay của cá sấu thì mới không bị mất tay mất chân nhé. Con này khôn hơn. Đắt. Ngang giật. Giật. Khỏe mà. Ôi! Mất rồi. Nếu mọi người lười đi bộ thì có thể đi bằng thuyền vào sâu bên trong chiến khu di tích. Mình thì lựa chọn đi vào bằng đường rừng và đi ra bằng đường thuyền. Mình thì muốn trải nghiệm đi vào trong rừng nguyên sinh râm mát. Đoạn sông ở rừng ngập mặn này thì khá là rộng và thẳng. Đi vào sâu bên trong rừng xác thì sẽ nông và quanh co hơn. Mình còn có thể dễ dàng bắt gặp các ụ mối và tổ ong rừng. Mối đen đen ở kia. Cá thòi lòi. Đặc sản đặc trưng của rừng ngập mặn còn có cá thòi lòi và ba khía. Những con to sợ đào hang chui dưới đất. Tuy hình dáng xấu xí nhưng thịt Hôm của nay nó là thì tổ rất là của ba ngon. khía. Càng ba khía màu đỏ lòi trên những cái Đỏ lỗ không? kìa. Trong những năm kháng chiến chống Mỹ, Cần Giờ là vùng đất có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng với chiến khu rừng xác, Cầu đấy cứ bập bạ bập bênh. nơi nuôi giấu quân giải phóng và là cứ địa trọng yếu của cách mạng lúc bấy giờ. Phải đi chính giữa. Con đường dẫn vào đặc khu quân sự rừng xác là chiếc cầu dài được làm bằng gỗ và buộc bằng dây thít, rất hoang sơ như thế này. Với lối đánh xuất quỷ nhập thần bất ngờ và táo bạo, đoàn 10 đã nhiều lần chia cắt tuyến vận chuyển hàng hóa, xăng dầu, vũ khí của Mỹ, chi viện cho chính quyền Ngụy ở Sài Gòn lúc bấy giờ. Địch xác định sông Lòng Tàu là đường giao thông thủy huyết mạch cho việc vận tải quân sự từ Biển Đông về nội đô Sài Gòn. Trước tình hình đó thì vào ngày 15 tháng 4 năm 1966, đặc khu rừng xác hay còn gọi là căn cứ nổi đã được thành lập với phương châm một tấc không đi, một ly không rời, bám dân bám đất, bắn vào địa hình sông ngòi len lỏi dày đặc. Với nhiệm vụ là tiêu diệt nguồn cung ứng của địch và là bàn đạp cho lực lượng tiếp tế của ta. Dưới sông và trên trời có tàu và máy bay địch tuần tra liên tục. Trên bộ thì có biệt kích mai phục dày đặc. Các chiến sĩ đặc công rừng xác phải ngâm mình dưới nước, chôn mình ngụy trang dưới bùn. Căn rừng này chỉ được phục dựng lại, không phải là rừng nguyên sinh. Đây là nhà chiếu phim của các cán bộ cách mạng. Ôi, lắm súng đấy. Mọi người có nghe thấy tiếng của anh bộ đội gọi du khách lại không? Không biết là gọi ra cái chòi đối diện để làm cái gì. Ở đây có khá nhiều chòi mà mình vẫn chưa đi khám phá hết. Các chòi được nối với nhau bằng cây cầu gỗ như lúc đi vào. À, hóa ra là gọi lại nghe thuyết minh về 4 trận đánh lịch sử của đặc khu rừng xác. Tổng trận đánh là 595 trận đánh lớn nhỏ của đặc công rừng xác. Còn đánh chìm là 356 tàu thuyền chiến đấu. Thì trong đó có 133 tàu trọng tải 8 đến 13.000 tấn. Còn bắn chìm và cháy là 145 tàu quân sự hải quân vận tải các loại loại khỏi vòng vây chiến đấu là 6.200 tên lính Ngụy và bắn rơi 29 máy bay trực thăng. Thì trong tất cả các trận đánh đó có những cái trận đánh tiêu biểu mà đặc công rừng xác để đánh làm chấn động Sài Gòn và chấn động cả thế giới để góp phần cho chiến dịch Hồ Chí Minh giải phóng miền Nam thống nhất đất nước. Thì giới thiệu với khách là trận đánh đầu tiên đó là đoàn 10 mà đánh chìm một cái tàu trọng tải là 12.000 tấn. Cái tàu này mang tên là cái tàu Washington Victoria của Mỹ. Thì cái tàu này của Mỹ á, là nó chở nguồn lương thực vũ khí từ cái cửa Biển Đông theo cửa sông Lòng Tàu vào nội đô Sài Gòn để Mỹ phục vụ chiến dịch mùa khô năm 1966. Còn trận đánh chấn động Sài Gòn lần thứ hai đó là đội 3 của đặc công rừng xác đoàn 10 ở đây kết hợp với bộ đội nội đô, và bộ đội nội đô lúc đó người ta gọi là biệt động thành, biệt động Sài Gòn, pháo kích vào dinh độc lập to đại sứ của chính quyền Sài Gòn Mỹ Ngụy đang mừng lễ quốc khánh của Việt Nam Cộng Hòa vào ngày 1 tháng 11 năm 1966. Thì giới thiệu với khách là lúc đó là khoảng 7 giờ 20 phút là ông Phó Tổng thống Nguyễn Cao Kỳ đang đứng đọc diễn văn để chuẩn bị diệt binh chủng của lính Việt Nam Cộng Hòa. Ông thể hiện, ông quảng bá sức mạnh của lính Việt Nam Cộng Hòa và ông tuyên bố rằng là ở nội đô Sài Gòn là cách 15 km là vô hiệu hóa Việt Cộng. Có nghĩa là ông tuyên bố an ninh rất là tốt, cách 15 km là không có bóng dáng Việt Cộng nằm ở nội đô. Nhưng không ngờ nó bị đặc công rừng xác kết hợp với động Sài Gòn. Và cái điểm để đặc công mình đặt pháo chính thức là nằm ở An Phú, Thủ Đức, pháo vào dinh độc lập gần nhà thờ Đức Bà, làm bị thương nhiều tướng Mỹ và ngưng cái cuộc diễn binh của lính Việt Nam Cộng Hòa. Thì cái trận đánh đó là đặc công mình kết hợp đánh phủ đầu kìm hãm đi sức mạnh của lính Việt Nam Cộng Hòa, và cái trận đánh đó đã chấn động Sài Gòn lần thứ hai của đặc công rừng xác. Thì giới thiệu khách. Còn trận đánh chấn động Sài Gòn lần thứ ba
Đó là đại đội C32, 5 chiến sĩ đặc công đoàn 10 rừng sáng ở đây đánh nổ kho bom Thành Tri Hạ nằm ở Đồng Nai vào ngày 14 tháng 12 năm 1972. Quý khách cũng biết là trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ thì ở trên tỉnh Đồng Nai nó có thứ nhất là tổng kho Long Bình ở biên hòa Đồng Nai, thứ hai là kho bom Thành Tri Hạ, nó thuộc xã Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch của tỉnh Đồng Nai. Đây là một trong những kho vũ khí bom đạn và hóa chất lớn nhất nhì của Mỹ Ngụy ở chiến trường miền Nam Việt Nam. Thì cái nguồn vũ khí bom đạn này là để Mỹ Ngụy nó sử dụng âm mưu chiến tranh xâm lược chiến trường miền Nam Việt Nam, đánh ra miền Bắc và đánh qua các nước Đông Dương, đó là Lào và Campuchia. Và 5 chiến sĩ đại đội C32 của đoàn 10 đặc công ở đây thì gồm có đồng chí Quyết, đồng chí Thắng, đồng chí Hòa, đồng chí Sáng và đồng chí Chứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, có nghĩa là bơi cửa sông sâu hướng Bắc, cắt 8 lớp hàng rào hướng Bắc kho bom Thành Tri Hạ và vượt qua tất cả các chướng ngại vật, đó là vòng cánh lính Ngụy, chó đợt dê, ngỗng, mềm, đèn pha chiếu sáng và đến cạnh vào 8 dãy nhà kho lớn trong cái kho bom Thành Tri Hạ này. Và khách biết là trong 8 dãy nhà kho lớn này nó có 80 gian kho nhỏ chứa vũ khí bom đạn và hóa chất của Mỹ Ngụy. Thì trận đánh này là 5 chiến sĩ C32 ôm trang bị bên mình là 25 quả mìn lõm hình chữ nhật bấm kíp hàng giờ để đặt vào trong 8 dãy nhà kho lớn. Thì sau khi đặt xong là bấm kíp hàng giờ xong, rút ra ngay điểm hẹn mặt tập tác chiến điều an toàn. Không một chiến sĩ đặc công nào bị phát hiện và cũng không một chiến sĩ đặc công nào bị hy sinh. Nhưng lúc đó là 5 chiến sĩ C32 vẫn còn ở cạnh hàng rào kho bom Thành Tri Hạ, có nghĩa là chưa bơi về hiện sáng để xem cái thành tích mình nó nổ từ cái kho bom Thành Tri Hạ này nó nổ như thế nào, để về trực tiếp báo cáo cấp lãnh đạo. Thì lúc đó là mình nó nổ, kho bom Thành Tri Hạ bắt đầu nó nổ. Thì các chiến sĩ xem đồng hồ là lúc đó là 2 giờ 55 phút sáng ngày 14 tháng 12 năm 1972, mình nổ kho bom Thành Tri Hạ bắt đầu nó nổ. Và thống kê thành tích 5 chiến sĩ đạt được đánh nổ khoảng là 80% kho bom Thành Tri Hạ, 18.000 tấn bom, trong đó có bom Naban, bom Simu và hóa chất. Và 5 chiến sĩ bơi xong và trở về rừng sát an toàn. Không một chiến sĩ đặc công nào bị phát hiện và cũng không một chiến sĩ đặc công nào bị hy sinh. Và trận đánh này là nổ 3 ngày liên tục chấn động Sài Gòn. Và trận đánh này cũng có một phần công sức để Mỹ lên bàn đàm phán hiệp định Paris vào ngày 27 tháng 1 năm 1973. Quý khách cũng biết khi đó là Mỹ Ngụy nó muốn xóa sổ hiệp định Paris, coi như nó đánh chặn Điện Biên Phủ Hà Nội trên không ở ngoài Bắc Hà Nội Hải Phòng nó đánh từ ngày 18 tháng 12 năm 1972 mà nó đánh cho đến 30 tháng 12 năm 1972 nó không hoàn thành được. Tại vì trước đó là 4 ngày trong miền Nam đặc công đồng 10 đã đánh 80% kho bom Thành Tri Hạ rồi, coi như nó giảm gì cái nguồn bom đạn của nó rồi. Cho đó là coi như là góp phần để ký hiệp định Paris vào ngày 27 tháng 1 năm 1973. Và trận đánh này cũng chấn động Sài Gòn lần thứ 3 của đặc công Diện Sáng, giới thiệu khách. Còn trận đánh chấn động Sài Gòn lần thứ 4 và chấn động cả luôn thế giới, người ta gọi là trận đánh huyền thoại của đặc công Diện Sáng, đó là đốt cháy cái hãng Shell xăng dầu Nhà Bè vào ngày 3 tháng 12 năm 1973. Quý khách cũng biết là trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ là trên huyện Nhà Bè là nó có tới 3 cái hãng xăng dầu lớn nhất của Mỹ Ngụy ở chiến trường miền Nam Việt Nam, đó là hãng Shell, hãng Esso và hãng Class. Thì hiện tại bây giờ nó là kho A, kho B, kho C bây giờ. Thì cái kho B bây giờ nó là hãng Shell trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ. Thì cái hãng Shell này nó có tầm quan trọng rất là đặc biệt, nó vừa phục vụ 60% về quân sự và dân sự của Mỹ Ngụy ở chiến trường miền Nam Việt Nam, kể cả Đông Dương. Là có nghĩa là cái nguồn nhiên liệu xăng dầu này là để Mỹ Ngụy nó phục vụ động cơ, máy bay, trực thăng, xe tăng, tàu chiến đánh qua cả Lào và Campuchia. Thì do cái trận đánh này rất là đặc biệt, do đó là cấp lãnh đạo từ Trung ương cục miền Nam là cục EG nằm ở Tây Ninh là chỉ đạo xuống cấp lãnh đạo đoàn 10 đặc công đây. Đơn vị đoàn 10 đặc công đây là trực thuộc của Trung ương cục miền Nam. Thì lúc đó là cấp lãnh đạo ở đây đó là đoàn trưởng ở đây là đại tá Lê Bảo Ước là đoàn trưởng của đoàn 10 đặc công. Còn cấp chính ủy lúc đó ở đây là thiếu tướng Trần Thành Lập và cấp đại đội trưởng trực tiếp chỉ huy đó là đồng chí Cao Ngọt. Là phải hạ quyết tâm làm sao là phải đốt cháy bằng được 80-90% cái hãng Shell xăng dầu Nhà Bè này. Thì do đó là cấp lãnh đạo ở đây phải tuyển chọn ra trong 1.000 cán bộ chiến sĩ đặc công, phải tuyển chọn ra những chiến sĩ phải là ưu tú, tinh nhuệ, thông minh, mưu trí, dũng cảm để tham gia đánh trận này. Và cấp lãnh đạo đã tuyển chọn ra là được 8 chiến sĩ đặc công, người ta gọi là đội 5. Và đây là toàn bộ đặc công miền Bắc tham gia đánh trận này. Thì gồm có đồng chí Vóc, đồng chí Rực, đồng chí Huân, đồng chí Huynh, đồng chí Bao, đồng chí Sĩ, đồng chí Tiềm và đồng chí Thế. Chiến xong là các trinh sát cùng với các cấp lãnh đạo và 8 sĩ đội 5 ra phương án kế hoạch tác chiến. Thì trong lúc mà đang thuyết trình ra kế hoạch tác chiến là đo đạt được là diện tích của hãng Shell xăng dầu Nhà Bè nó rộng là 14 hecta. Thì mình tính 1 hecta nó bằng 10.000 mét vuông, mà chỉ riêng cái hãng Shell lúc đó nó rộng là 14 hecta. Thì bên trong lúc đó là các trinh sát đếm được là nó có 72 bồn chứa xăng dầu trong cái hãng Shell này. Và các biết chỉ riêng một cái bồn xăng dầu thấp thôi thì nó đã cao là 15 mét rồi, còn cái bồn cao là nó cao 20 mét. Còn cái đường kính băng ngang qua mỗi bồn nó dài hơn độ cao, có nghĩa là đường kính băng ngang qua mỗi bồn là 25 và 40 mét cho mỗi bồn. Mà phân nửa hú nó sẽ báo động, nó hú lên. Và cái độ xây dựng hàng rào độ cao để bảo vệ hãng Shell với độ cao chuẩn luôn là 3,5 mét. Thì bên trên các lớp hàng rào là Mỹ Ngụy nó luôn lúc nào bố phòng bùng dòng kẽm gai nằm bên trên các lớp hàng rào. Còn các vòng
các lính ngụy cho xây dựng canh gác với độ cao chuẩn luôn là 35 mét về độ cao để nó quan sát, nó bảo vệ 72 bồn chứa xăng dầu này. Và khách biết bên trong là luôn lúc nào Mỹ ngụy nó cũng cho nghiệp vụ như bẹt xê, ngỗng, gài mìn, đèn pha chiếu sáng, đường tuần tra cơ giới, đường tuần tra bộ. Và khi cần thiết vào ban đêm là luôn lúc nào chúng cũng có trực thăng L-19 và máy bay C-47 là từ trên không là thả trái sáng xuống cái hãng Shell để quan sát toàn diện hãng Shell, ban ngày như ban đêm như ban ngày. Còn ở dưới sông Nhà Bè, hồi nãy khách qua cái phà đó, Nhà Bè Bình Khánh đó, đúng ở đây người ta gọi là hướng đông nam, thì luôn lúc nào chúng có những gian thuyền tàu tuần tiểu tuần tra hướng đông nam cửa sông Nhà Bè. Thì cái thời điểm đó mấy bác cựu chiến binh, mấy bác vào đây, bác cựu sống ở đây, bác kể lại cái thời điểm đó quý là con ruồi con muỗi khó lọt vào trong cái hãng Shell này. Tại vì sao lại khó lọt vào trong hãng Shell này? Tại vì bên trong hãng Shell nó có những đội công binh chuyên gài mìn, nó có cảnh sát Mỹ, nó có những đội bảo an bảo vệ an ninh trật tự, nó có lính Ngụy canh gác và nó có công nhân làm trong hãng Shell. Thì đây lúc con ruồi con muỗi khó lọt bên trong hãng Shell. Nhưng mà với cái nghiệp vụ của đặc công dừng sang đây là những chiến sĩ ưu tú tinh nhuệ thì cũng đã hoàn thành đốt cháy cái hãng Shell này. Và cái biết để quá trình hoàn thành đốt cháy cái hãng Shell này thì các chính sát cùng với các cấp lãnh đạo và 8 chiến sĩ đội 5 phải ra phương án tác chiến nè, kế hoạch tác chiến, mặt tập tác chiến và chuẩn bị thực hiện tác chiến là ròng rã là huấn luyện 6 tháng trời. Có nghĩa là nửa năm trời để đánh cái hãng Shell xăng dầu Nhà Bè này, phải dầm mình phơi nắng phơi sương là 7 ngày để qua chó nghiệp vụ bẹt dê và ngỗng. Và khách biết thì trận đánh là rất là quan trọng, do đó là trước khi đi là 8 sĩ đội 5 phải làm một cái lễ truy điệu sống. Thì khách biết truy điệu sống có nghĩa là mình tuyên thệ ngày đi là có xác định được ngày về rồi, đi là nghỉ hy sinh rồi, và tuyên thệ trước cờ đảng cờ nước, tuyên thệ với đoàn trưởng đại tá Lê Bối một câu là quyết tử cho tổ quốc, quyết sinh, hoàn thành nhiệm vụ đốt cháy cái hãng Shell xăng dầu Nhà Bè thì mới trở về, còn không hoàn thành là không trở về. Thì sau khi tuyên thệ xong là 8 sĩ đội 5 này ăn một bữa cơm cuối cùng với các cấp lãnh đạo ôm nhau lần cuối, và 8 chiến sĩ cùng tham gia đánh trận này dặn dò với nhau một câu cuối cùng là đồng chí nào mà còn sống được trở về rừng sát cho gửi lời hỏi thăm bà con nhân dân rừng sát giùm, ai gửi về được cho gửi lời hỏi thăm, trận đánh này đi không xác định được ngày về. Thì sau khi dặn dò nhau xong là 8 chiến sĩ đội 5 mình xuất kích ở cạnh bên ngoài hàng rào hãng Shell. Lúc đó là 9 giờ tối ngày 2 tháng 12 năm 1973 là 8 chiến sĩ đã có mặt bên ngoài hàng rào của hãng Shell rồi. Và một đồng chí trong cái nhiệm vụ trong lúc phương án kế hoạch tác chiến là dùng kìm kẹp để cắt báo động, cắt hàng rào, đồng chí đó đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. Đồng chí đó tên là Nguyễn Hồng Thế, đồng chí này là quê Thái Bình. Đồng chí đã hoàn thành cắt báo động, cắt hàng rào để đồng đội thuận lợi cho việc đột nhập vào bên trong và đến cạnh vào 72 bồn chứa xăng dầu. Và trận đánh này là 8 chiến sĩ đội 5 ôm trang bị tổng cộng bên mình là 48 quả mìn lộn hình chữ nhật bấm kim hàng giờ để đặt vào trong 72 bồn chứa xăng dầu. Quả cách biết một quả mìn nó cân nặng là 1,5 kg cho một quả, của công xưởng quân giới của đoàn 10 đây là tự chế và tự tạo, người ta gọi là mìn tự chế, và đặt vào trong 72 bồn chứa xăng dầu. Thì sau khi đặt xong bấm kíp hàng giờ xong là rút ra ngay điểm hàng mặt tập tác chiến đều an toàn. Có nghĩa lúc đó là không một chiến sĩ đặc công nào bị phát hiện và cũng không một chiến sĩ đặc công nào bị hy sinh. Nhưng lúc đó là 8 chiến sĩ đội 5 mình vẫn còn ở cạnh hàng rào của hãng Shell, có nghĩa là cũng chưa bơi về rừng sát để xem cái thành tích mìn nó nổ thì cái hãng Shell này nó cháy như thế nào để về mình trực tiếp báo cáo cấp lãnh đạo. Thì lúc đó là mìn nó nổ, hãng Shell xăng dầu bắt đầu nó cháy, thì các chiến sĩ mình xem đồng hồ từ lúc đó là 0 giờ 35 phút sáng ngày 3 tháng 12 năm 1973, có nghĩa gần 1 giờ sáng mìn nó nổ, hãng Shell xăng dầu bắt đầu nó cháy. Thì quý khách cũng biết là cái chất liệu xăng dầu là cái chất gây cháy, một khi nó đã cháy rồi nó cháy suốt liên tục là 12 ngày đêm. Và thống kê thành tích mà 8 chiến sĩ đội 5 đánh nổ đánh cháy được là 250 triệu lít xăng dầu của hãng Shell. Thì trong lúc cái hãng Shell nó đang cháy thì nó cháy loang thêm 12 bộ Butaga, một cơ sở trộn nhớt, một cơ sở lọc dầu và một chiếc tàu Hà Lan 12.000 tấn của Mỹ quyền nó đang vượt cập cảng Nhà Bè định bơm xăng dầu, cháy loang đánh chìm chiếc tàu 12.000 tấn đó. Thì trong cái thời điểm đó là làm thiệt hại của Mỹ Ngụy khoảng là 12 triệu đô la Mỹ thôi đó. Và khách biết là diễn biến cái hãng Shell xăng dầu nó đang cháy lớn thì lúc đó là coi như cố vấn Mỹ chỉ huy lính Ngụy sử dụng phương tiện khắc phục để chữa cháy. Một phần là chúng mới xả những cái vòi bồn xăng dầu còn lại ra sông Sài Lạp, sông Lòng Tàu, sông Nhà Bè để tránh cháy loang bằng Esso vàng có thể là tại chúng ban lớn mà đặc công mình đang đốt hãng Shell thì bắt buộc phải xả dầu hết hãng Shell không cho cháy loang qua hãng khác. Một phần là chúng tăng cường những gian thuyền tuần tra hướng đông nam cửa sông Nhà Bè. Thì lúc đó là diễn biến đang cháy lớn thì trong 8 sĩ đặc công mình thấy hoàn thành nhiệm vụ rồi thì chuẩn bị mình rút ra để bơi về rừng sát. Thì lúc đó là 2 chiến sĩ đặc công mình rút ra trước. Tôi nghe lúc đó nghe mấy bác cựu chiến binh còn sống mấy bác kể lại thì lúc đó là 2 chiến sĩ đặc công mình dùng một cái đầu kẹp mũi, một cái ống tiêu thở để ngụy trang lục bình. Thì lúc đó Nhà Bè, sông Nhà Bè lục bình nó rất là nhiều để coi như canh cái dòng nước trực trồng để thả từ sông Nhà Bè theo con sông Lòng Tàu thả về rừng sát. Thì đang thả dưới sông Nhà Bè thì bị 7 gian thuyền của Mỹ lúc đó chúng nghi ngờ, chúng tuần tra chúng nghi ngờ lục bình trên sông chúng mới dùng bột phá mìn quăng khống dưới sông Nhà Bè, chỗ nào nghi ngờ là chúng quăng mìn thì bị áp lực mìn và bột phá nên 2 chiến sĩ đặc công mình trồi lên. Khi trồi lên nó bị 7 gian thuyền của Mỹ, lúc đó chúng đã phát hiện 2 đặc công mình trồi lên rồi, chúng mới bao vây lấy lưới chùm bắt 2 chiến sĩ đặc công đưa lên tàu. Nhưng mà với khí thế thì không thể nào để lọt vào tay của giặc, bên mình có lựu đạn nên 2
chiến sĩ cũng đã anh dũng giúp kiếp lựu đạn chia đôi và hy sinh. Đó là đồng chí liệt sĩ Mũi Phó Nguyễn Công Bao quê Quảng Ninh, đồng chí tổ viên Phạm Văn Tiền quê Thanh Hóa đã hy sinh trong trận đánh Hang Seo. Còn 6 chiến sĩ đặc công còn lại là sau 2 ngày đêm trú ẩn như lục bình, dừa nước, bám vào lòng dân, cắt rừng, bơi sông và trở về dựng sắt an toàn. Thì trận đánh này đội 5 đi 8, hy sinh 2, còn sống 6. Nhưng dù hy sinh hay còn sống thì đội 5 đoàn 10 đặc công này cũng đã được nhà nước trao tặng danh hiệu là cái đội anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và cái đội dũng sĩ diệt Mỹ Ngụy. Thì các anh biết là từ khi đoàn 10 đặc công đánh nổ kho bom Thành Thiên Hạ Đồng Nai năm 1972, đốt cháy cái hãng Shell xăng dầu Nhà Bè năm 1973, thì Mỹ Ngụy nó giảm đi bom đạn và cái nguồn nhiên liệu xăng dầu để nó không còn phục vụ quân sự của Mỹ Ngụy để nam mưu chiến tranh xâm lược chiến trường miền Nam Việt Nam. Thì từ đó đặc công ở đây mới góp phần công sức để tạo một phần tiền đề cho các binh chủng khác tấn công người dân độc lập để giành lại mùa xuân đại thắng 30 tháng 4 năm 1975 để góp phần cho chiến dịch Hồ Chí Minh giải phóng miền Nam thống nhất đất nước. Mình không thể hiểu được trong cái điều kiện sống khắc nghiệt như thế này, đối mặt với các nguy hiểm luôn trực chờ như cá sấu, thú rừng hoang dã, đối mặt với bom đạn và sự truy lùng gắt gao của quân Mỹ mà còn thiếu lương thực và nước ngọt, bộ đội ta đã dùng đến những bồn chứa nước mưa như thế này. Chiến khu rừng xác từng oằn mình dưới bom đạn. Từ năm 1968 đến năm 1972, Mỹ Ngụy đã dùng 4 triệu lít thuốc diệt cỏ và rải hàng vạn tấn bom B-52 xuống rừng xác, biến nơi đây thành rừng chết. Chỗ này chắc làm súng pháo. Và vào tháng 10 năm 1978, cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt, lúc đó là Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh, phát động trồng lại rừng. Hơn 38.000 hecta rừng đã được hồi sinh. Khu di tích lịch sử chiến khu rừng xác ngày nay tái hiện sinh động cuộc sống chiến đấu năm xưa với nhà cảnh vệ, nhà quân y, hầm trú ẩn, hội trường. Cùng cảnh chiến sĩ đoàn 10 tiêu diệt cá sấu, tổ chức tập kích kho xăng Nhà Bè, trưng cất nước ngọt giữa rừng. Mỗi hình ảnh lại là một câu chuyện về lòng quả cảm, tinh thần thép và trí sáng tạo của chiến sĩ đặc công. Đi Đông Mỹ. Này là túi đựng nước. Đây, trang bị của bộ đội. Trong 9 năm chiến đấu là 9 năm của máu và nước mắt. Trong 1.000 cán bộ, chiến sĩ từng tham gia chiến đấu tại rừng xác, đã có 915 người đã anh dũng hy sinh. Trong đó 542 chiến sĩ đến nay vẫn chưa tìm thấy hài cốt. Thân thể các anh đã hòa vào đất, vào nước, vào những cánh rừng ngập mặn để Tổ quốc được thống nhất. Here inside of my heart, I wish the pain would stay away just for the night. We'll be alright. Wish I could hold on to you. All of my past comes right back to you. Safest inside both of your arms. Guess this is what it feels like to be. Mát quá. Rơi xuống đây là bị cá sấu ăn đấy nha. Others say we're soulmates. You'll play my love song like nobody does. I can't believe that I'm Mình đã đi thử chưa? Mình đi tới đâu vậy? Con khỉ mắc bang ăn kem. Có xuồng đi ngay không? Ôi.
Địa điểm tiếp theo mình ghé qua chính là chợ Hàng Dương. Chợ Hàng Dương là một khu chợ truyền thống được biết đến là một trong những vựa hải sản lớn nhất miền Nam. Ngay cổng chợ đi vào mình bắt gặp những gian hàng bán đồ khô như khô cá đù, khô cá dứa, mực một nắng và còn bán các loại nước chấm hải sản như muối ớt xanh, muối ớt đỏ, sữa chanh được các cô bán hàng tự làm để lát mình hồi vào mua hải sản thì có ngay nước chấm thật là ngon. Nhưng mà nói thật là sau khi đi rừng xác về mình chỉ khát nước thôi chứ không đói. Đi vào sâu bên trong chợ thì mình thấy khu vực hải sản được chia làm hai bên. Với một bên là khu bán hải sản sống và một bên là khu chế biến. Các loại hải sản ở đây thì có giá thành dao động từ 100.000 đến hơn 1 triệu tùy vào loại hải sản và thời điểm. Tôm hùm có giá 950.000 một cân, cá mú nghệ có giá khoảng 400.000 một cân, tôm sú phủng thì có giá khoảng 600.000 một cân, ốc hương siêu to thì 250.000 một cân, ghẹ khoảng 500.000 một cân, cua khoảng 400.000 một cân, con sam trứng này thì khoảng 600.000 một con, bào ngư thì khoảng 700.000 một cân, bề khoảng 200.000 một cân, mực tươi khoảng 400.000 một cân, bạch tuộc là 200.000 một cân, cá chim cũng khoảng 200.000 một cân. Quay qua khu vực chế biến thì mọi người có thể mua hải sản đã được chế biến sẵn đựng vào trong những hộp xốp như thế này. Nãy mình mua có chỗ 4 hộp 100. Còn những loại khác là có hộp 100, có hộp 50, có hộp 200. Vậy, con cua nâu Na Uy này là 500.000 một cân. Con bọ biển này thì dao động từ 1,5 triệu đến 2 triệu một cân. Nhun biển 3 con 100.000. Giá hộp ốc tỏi to như thế này là 400.000 nè. Những người bán hàng thì rất là thân thiện. Mọi người có thể trả giá khi đi chợ. Chợ Hàng Dương thường mở cửa từ 5 giờ sáng đến 8 giờ chiều. Mình thì đi chợ vào khoảng 12 giờ trưa. Đi một vòng lại ra đến chỗ mấy hàng khô bên ngoài chợ rồi. Quả cà na trộn với đường muối ớt nè, một cốc dừa nước giòn sần sật chỉ 10.000 thôi này, trái thốt nốt nữa nè. The sky is changing from indigo into blue, and I am changing too, for the first and the last time. The earth is trembling, and I am trembling too. It makes me feel alive. It's the only thing I know. There's a winding road behind me, a straight path ahead. Will you come with me to the water's edge? We'll sink into the shoreline and slowly disappear into it all, as it always was, as it really